Hôm nay hội tụ các loại diều đây. Mưa gió gì? Đóng hết cuồng luôn. Nhậu ghê, nhậu xuống ngọn cây rồi. Ủa vỏ đen nó đâu rồi ta? Hả? Chùm nhiều luôn, trời luôn. Quay gần thấy vậy, quay xa xa lắm nha. Đó, xa xa nhỏ xíu luôn à, thấy chưa? Nhìn lớn lên à. Nghe đã ha, mấy cái văn luôn, nghe sướng ha. Gió ngon quá.
lớn ra dễ xem.